Bạn có tin được không? Giữa sa mạc Trung Đông, nơi hàng triệu người hành hương đổ về mỗi năm, tồn tại một tòa tháp khổng lồ đến mức hầu hết các siêu đô thị trên thế giới, từ New York đến Tokyo, nếu đặt nó vào, đều sẽ bị nuốt chửng bởi kích thước của nó. Được xây dựng với chi phí ước tính khoảng 16 tỷ đô la, đây là một trong những công trình đắt đỏ nhất từng được xây dựng. Và với chiều cao 600 mét, gấp đôi tháp Eiffel, lớn hơn 35 lần tháp Big Ben và sở hữu chiếc đồng hồ có thể nhìn thấy từ khoảng cách 8 km. Nhưng điều bất ngờ nhất là, phần lớn thế giới chưa bao giờ biết tới công trình này. Đây chính là tháp đồng hồ Hoàng gia Mecca, tòa tháp được xem là thách thức và ngông cuồng nhất mà ngành xây dựng từng chứng kiến. Các công ty xây dựng đến từ hơn 10 quốc gia đã tham gia vào dự án. Tuy nhiên, do nằm ở Mecca, nhiều kỹ sư và kiến trúc sư không thể đến công trường bởi chỉ người Hồi giáo mới được phép vào thánh địa. Vậy làm sao để công trình này có thể được hoàn thành? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Đây không phải Dubai, không phải New York, cũng không phải Bắc Kinh, mà là Mecca, thánh địa linh thiêng, nơi mỗi năm có tới 3 triệu người Hồi giáo từ khắp nơi trên thế giới đổ về để hoàn thành nghi lễ Haji, đi vòng quanh Kaaba 7 lần, một nghi lễ cổ xưa mà mỗi người Hồi giáo đều phải thực hiện ít nhất một lần trong đời. Đặt một tòa nhà khổng lồ ngay cạnh thánh địa lâu đời nhất của đạo Hồi là điều không chỉ điên rồ mà còn cực kỳ nhạy cảm. Khu vực này đã tồn tại hàng ngàn năm, vô cùng linh thiêng và luôn đông đúc. Hàng triệu người hành hương, đường phố đông nghẹt, những khu vực chỉ người Hồi giáo mới được phép đặt chân đến. Thế nhưng, Ả Rập Xê Út vẫn quyết định dựng lên một công trình thuộc hàng khủng long của kiến trúc thế giới, một siêu cấu trúc chưa từng có trong lịch sử tôn giáo lẫn xây dựng. Nhiều người nghĩ đây chỉ là khách sạn, nhưng không. Thực tế, tháp đồng hồ là một phần của chiến lược biến Mecca thành trung tâm tôn giáo, kinh tế lớn nhất Trung Đông. Thị trường du lịch tôn giáo là nguồn thu lớn thứ hai của Ả Rập Xê Út, chỉ sau dầu khí. Nó đóng góp khoảng 12 tỷ đô la mỗi năm cho nền kinh tế của quốc gia này, khiến Mecca trở thành nơi có nhiều phòng khách sạn nhất thế giới Ả Rập, vượt xa Dubai. Vậy nên, khách sạn này không chỉ phục vụ du khách mà còn phải tôn vinh tinh thần tôn giáo, trở thành một biểu tượng tâm linh. Ban đầu, khách sạn được thiết kế chỉ cao 450 mét. Dù vậy, tại thời điểm việc xây dựng bắt đầu vào năm 2002, đây vẫn sẽ là tòa nhà cao nhất thế giới. Nhưng rồi, có một ý tưởng bùng nổ xuất hiện, người ta đã quyết định biến toàn bộ công trình thành một minaret khổng lồ, một siêu tháp giáo đường. Và để làm điều đó, họ cần đẩy độ cao lên 600 mét. Lúc đó, tháp Burj Khalifa, tòa tháp cao nhất thế giới hiện nay, chưa được xây dựng. Và khi biết rằng tòa tháp này sẽ cao 600 mét, họ đã nâng tháp Burj Khalifa lên trên 800 mét để chiếm kỷ lục. Nhưng biến khách sạn thành một minaret khổng lồ vẫn chưa đủ, chủ đầu tư muốn nhiều hơn thế. Trong Hồi giáo, thời gian có vai trò rất quan trọng, lời gọi cầu nguyện diễn ra 5 lần mỗi ngày. Adhan, lời gọi cầu nguyện đầu tiên, thường vang lên từ đỉnh minaret, vì thế, ý tưởng biến tòa nhà thành một tháp đồng hồ xuất hiện rất tự nhiên. Nhưng có một vấn đề lớn, đó là phân nửa tòa nhà đã được xây xong. Khi quyết định tăng chiều cao và đặt đồng hồ lên, một nửa khách sạn đã hoàn thiện. Điều này có nghĩa phần móng đã thi công xong và chỉ được thiết kế để chịu một tòa nhà cao 450 mét chứ không phải 600 mét. Và giờ họ muốn đặt thêm 150 mét kết cấu khổng lồ lên phía trên. Nếu sai một ly, cả tòa tháp có thể sụp đổ như tháp domino. Các kỹ sư đứng trước nhiệm vụ bất khả thi, phải xây một tháp mới siêu cao nhưng phải siêu nhẹ để đặt lên phần khách sạn đã hoàn thiện. Và họ đã tìm đến giải pháp của năm 1989. Đúng vậy, họ dùng lại triết lý xây dựng của Gustave Eiffel. Một cấu trúc khung thép rỗng hình thân cây, vươn dần lên cao nhưng trọng lượng cực nhỏ. Họ gần như bê nguyên ý tưởng của tháp Eiffel và đặt nó lên 5 sàn chuyển lực khổng lồ trên đỉnh khách sạn. Nhờ đó, cấu trúc mới, vừa nhẹ, vừa chịu lực tốt, vừa có thể vươn đến 600 mét mà không phá vỡ nền móng cũ. Đây là lý do Mecca Clock Tower dù cao 600 mét nhưng chỉ nặng 82.000 tấn, trong khi tháp Thượng Hải chỉ cao hơn 30 mét lại nặng tới 575.000 tấn. Một sự khác biệt kinh hoàng phải không các bạn?
Khi phần kết cấu đã xong, họ chuyển sang xây dựng chiếc đồng hồ lớn nhất thế giới. Có vô số bản thiết kế cho cơ chế đồng hồ, kim đồng hồ và cách vận hành một chiếc đồng hồ khổng lồ ở độ cao này. Kim đồng hồ là một trong những thách thức lớn nhất, đặc biệt là làm sao để chúng không bị gió thổi bay. Một số ý tưởng được xem xét bao gồm việc lắp đường ray ở mép kim để giữ chúng, giống như vòng quay Ferris hay tàu lượn. Nhưng hệ thống này quá nặng, nhiều chi tiết dễ hỏng và phải bảo trì, đồng thời làm lộ đường ray, ảnh hưởng tới thẩm mỹ. Họ cần giải pháp nhẹ và đơn giản hơn. Cuối cùng, kim đồng hồ được làm bằng sợi carbon và vận hành bằng bộ chuyển động ở trung tâm. Chiếc đồng hồ này lớn đến mức kim phút dài 23 m, kim giờ dài 17 m, so với tháp đồng hồ Big Ben chỉ là 4,2 và 2,7 m. Ở độ cao này, gió có thể đạt 200 km/h, vì vậy tác động của gió không chỉ lên kim mà cả mặt đồng hồ là rất lớn. Do đó, mặt đồng hồ được làm hơi lõm để chắn gió. Nếu không tính toán chuẩn, kim đồng hồ có thể bị gió bẻ gãy, rơi xuống đất từ độ cao 600 m, hậu quả là không thể tưởng tượng. Mặt đồng hồ không phải màu trắng đen như đồng hồ Big Ben, nó có sắc xanh lá nổi bật. Lý do là mắt người nhìn màu xanh rõ nhất, từ đó tạo độ nét cao khi ánh sáng khúc xạ. Điều này giúp mặt đồng hồ có thể nhìn thấy rõ từ khoảng cách 8 km, kể cả ban đêm, nhờ hơn 2 triệu bóng LED được lắp theo từng pixel 105mm. Phần mặt ngoài của tòa tháp được phủ bởi 98 triệu viên gạch mosaic kích thước 20 x 20mm. Gạch được làm từ 13 màu sắc khác nhau và 1/3 trong số đó, dát vàng 24K. Đơn hàng lớn đến mức nhà máy ở Venice phải tạo ra robot mới chỉ để sản xuất kịp tiến độ, vì bình thường họ chỉ làm được 20 m2 gạch dát vàng mỗi tháng, trong khi dự án này đòi hỏi 300 m2 mỗi tháng. Gạch được kiểm nghiệm nghiêm ngặt trong các thử nghiệm thời tiết cực đoan như nắng, gió, lửa và nhiều bài kiểm tra khác, bởi trên đỉnh tháp điều kiện không giống bất kỳ nơi nào khác. Toàn bộ phần đỉnh tháp, bao gồm mặt đồng hồ và lưỡi liềm khổng lồ, được chế tạo tại Dubai để kiểm tra cấu trúc và điều chỉnh, bởi nhiều kiến trúc sư không thể đến Mecca vì không theo đạo Hồi. Sau khi hoàn thiện, chúng được tháo rời, rồi vận chuyển 3 ngày, xuyên sa mạc đến Mecca. Khi nâng phần đỉnh lưỡi liềm lên vị trí cao nhất, các kỹ sư phát hiện một vấn đề khủng khiếp, cần cầu không vươn tới. Do đó, họ phải dựng cần cầu phụ lên trên nóc tòa nhà, đẩy nó tới giới hạn tuyệt đối. Tải trọng lưỡi liềm khoảng 7 đến 8 tấn, và đây chính là mức gần như tối đa mà cần cầu có thể chịu ở độ cao đó. Ở độ cao 600 m, những cơn gió mạnh khiến phần lưỡi liềm xoay tròn dữ dội. Công nhân treo mình lơ lửng ở độ cao 600 m, phải dùng dây để kiểm soát hướng xoay, cố gắng ghi cấu kiện vào đúng vị trí. Chỉ cần một sơ suất nhỏ, một trận gió lớn, mọi thứ có thể rơi tự do. Nhưng cuối cùng, họ đã làm được. Khi phòng cầu nguyện được đặt vào vị trí, tòa tháp chính thức hoàn thiện phần đỉnh. Cho đến nay, phòng cầu nguyện trên đỉnh lưỡi liềm vẫn là không gian có người ở cao nhất trên bất kỳ công trình nhân tạo nào. Tầng cao nhất của Burj Khalifa là 585 m, của tháp Thượng Hải là 583 m, đều thấp hơn phòng cầu nguyện 600 m tại Mecca. Ngày nay, tháp đồng hồ không chỉ là khách sạn, nó là một biểu tượng của Mecca hiện đại, kết hợp giữa tôn giáo, kỹ thuật, kiến trúc và sự táo bạo không giới hạn của con người. Một tòa tháp ngông cuồng, khác biệt, không có tòa nhà nào giống như nó, và có lẽ sẽ chẳng bao giờ có thêm một công trình tương tự nào nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của High Tech Amazing.